I have a question about the chatbot feature. Yeah. Yeah, I just wonder what kind of the question now the chatbot can answer now. Can you translate the question in Vietnamese so I can answer more clearly? Dạ, hỏi là chatbot bây giờ hiện tại nó trả lời được những câu hỏi như thế nào? Nội dung Dạ là vâng. gì thì nó sẽ trả lời được. Vâng. Thì bài toán lớn nhất của chatbot của bọn em đó chính là cùng hai bài toán nhỏ. Thứ nhất là intent detection, tức là mình sẽ hiểu được là người dùng nó đang yêu cầu là gì, ý định của người dùng là gì. Và thứ hai là cái name recognition, đó chính là name entity recognition, tức là mình sẽ trích xuất được những cái thông tin từ phía người dùng, từ đó để đưa ra những câu trả lời hợp lý. Thì thứ nhất là với bài toán là intent detection ấy, thì bọn em sẽ, tức là em sẽ xây dựng một cái kịch bản chatbot, tức là với những cái câu hỏi liên quan đến Covid thì chúng ta có những cái ý định của người dùng là như này, tức là chỉ thị 16 là gì, chỉ thị 15 là gì, quy tắc 5K là gì. Thì từ đấy thì mỗi ý định đấy thì người dùng sẽ có thể có nhiều cách diễn đạt khác nhau, tức là nhiều câu hỏi khác nhau cho cùng một ý định. Thì từ đó chúng em sẽ, từ những cái ý định đấy chúng em sẽ đưa ra những cái câu trả lời phù hợp ứng với từng ý định đấy. Và thứ hai nữa đó chính là về cái name entity recognition ấy, thì mình cần phải trích xuất được cái thông tin trong cái câu hỏi của người dùng, tức là người dùng sẽ hỏi là tôi bị 40 độ chẳng hạn, thì có phải là bị do nhiễm Covid nên là sốt hay không, thì mình cần phải trích xuất được cái số 40 độ đấy trong cái câu hỏi của người dùng. Thì cái 40 độ đấy thì trong cái thuật toán của chúng em sẽ trích xuất ra được những cái thông tin như là về số là một, và thứ hai là về triệu chứng của người dùng khi mà người dùng hỏi chatbot. Thì dựa vào những cái thông số đấy thì con chatbot nó sẽ đưa ra những câu trả lời phù hợp. Đó chính là những tham số đầu vào để chatbot đưa ra quyết định. Tức là dựa hai cái intent detection với cả entity, đúng không? Tracking. Vâng, đúng ạ. Nhưng mà ý anh hỏi là cái dữ liệu hiện tại là đang, tức là hiện tại cụ thể là con chatbot bây giờ nó trả lời được những câu hỏi, nội dung là gì? Nội dung liên quan đến những cái gì thì nó trả lời được. Tức là bọn em là crawl thông tin từ trên những cái trang mà liên quan đến Covid-19 của chính phủ, thì tất cả những cái vấn đề gì mà liên quan đến Covid, những cái thông tin, những cái chỉ thị thì nó đều trả lời được. Tức là cái đoạn mà mình sẽ phải chuẩn bị data cho nó thì mình sẽ làm cái gì? Vẫn sẽ phải Tức có là một khi mà làm đã tạo intent label intention của nó chứ, đúng không? Vâng, đúng ạ. Thì như em vừa trình bày vừa rồi thì ứng với một ý định thì sẽ có rất nhiều câu hỏi. Thì bước thứ nhất là bọn em sẽ phải xây dựng kịch bản cho chatbot, tức là người dùng có thể đưa ra những cái hướng câu hỏi như nào. Và thứ hai là bước thứ hai bọn em được thu thập data. Thì thu thập data đây là chúng em chủ yếu thu thập thông tin trên những trang Covid uy tín và chính thống của chính phủ. Thì khi đấy thông tin trả lời cho người dùng nó mới được chính xác. Chính vì vậy mà khi đó thì chúng em sẽ bắt đầu nạp data vào con chatbot này. Và bước thứ ba là bọn em bắt đầu áp dụng những cái thuật toán, ví dụ như là thuật toán burst, bidirectional, cái đấy là chuyên dùng cho task NLP mà của Google, thì bọn em áp dụng vào để bọn em train con chatbot này. So there's a question if what if someone typing wrong character or teen code? Yeah, như lúc nãy em có trình bày rồi ạ, bởi vì là mỗi ý định thì người dùng có thể có rất nhiều những cái câu hỏi ạ. Thì những câu hỏi đây có thể nó gồm kể cả những cái cách diễn đạt khác nhau, và những cái viết không dấu, và những cái viết sai, và những cái viết tin code. Thì như lúc nãy mọi người có thể xem demo thì trong lúc mà người dùng mà dùng voice để ra lệnh chatbot ấy, thì nó sẽ nhận diện ra nhầm là COVID, không phải là chữ COVID mà nó là COVID, thì con chatbot nó vẫn trả lời được. Thì cái này hoàn toàn là do cái dữ liệu ban đầu mình nhập vào, tức là nếu mà khi mà kể cả mình nhập những cái dữ liệu tin code hay là những dữ liệu không dấu vào trong cùng cái intent đấy, thì hoàn toàn nó có thể đưa ra những cái câu trả lời nó phù hợp. Có nghĩa là về cả vấn đề mình viết sai hay là mình viết tin code thì nó cũng không phải là trở ngại cho con chatbot này. Mọi người quay lại cái slide trước được không? Đây đúng không ạ? Cái trước là cái từ monitor user information and status, hiện tại nó đang là gì nào? Tức là như lúc đây em có chiếu trong phần demo thì nó sẽ hiển thị những cái thông tin lịch sử của người dùng khi mà sử dụng những cái chức năng predict.
ví dụ như là predict những tiếng ho bất thường hay là predict là tỷ lệ nhiễm Covid là bao nhiêu, thì nó sẽ lưu lại những thông tin này của người dùng. Và khi mà mình ra vào những cái trung tâm thương mại hoặc là những nơi đông người ấy, thì trước đây là họ sẽ thường hay sử dụng những cái đo nhiệt độ, thì thay vì là sử dụng đo nhiệt độ đấy thì người dùng có thể show cái mã QR mà ở trong mỗi cái phần lịch sử mà em vừa show phần demo đấy, nó có những cái kết quả dự đoán, thì mình có thể thay cho cái đo nhiệt độ đấy thì nó sẽ chính xác hơn và nó tiện dụng hơn rất là nhiều. Tức là người dùng ho vào đây, nó bảo là không bị Covid, thế thì sau đó nó ra một cái mã QR không? Đi đến cửa hàng giờ cái mã QR này ra thôi thì cửa hàng người ta sẽ tin tưởng. Sẽ quét, cửa hàng sẽ quét và sẽ nhận được kết quả của người dùng ạ. Bọn em sẽ không ghi là cụ thể là có bị Covid hay không bị Covid, mà bọn em sẽ đưa ra theo tỷ lệ phần trăm. Tức là phần trăm bị Covid là bao nhiêu đó. Như thế nó sẽ cụ thể và chính xác hơn là mình chỉ cần trả lời chỉ trả lời câu hỏi là có hoặc không. There one more question. How do you build a feature that connect patient with doctor? Chị có thể hỏi lại đâu mà? Không nghe rõ. Có một cái câu hỏi ở trong phần Zoom chat đó là về tính năng mà để kết nối giữa bệnh nhân và bác sĩ. Vâng. Thì về tính năng kết nối giữa bệnh nhân và bác sĩ thì tính năng đó thì bọn em sẽ sử dụng bọn em sẽ xây dựng trong tương lai. Thì hiện tại trong cái app hiện tại bọn em thì chưa có trong đấy. Thì bởi vì là hiện tại thì những cái trường hợp bị F0 ấy, thì không thể mãi mà đến bệnh viện được, bởi vì là số lượng F0 giờ rất là nhiều. Nên là chính vì vậy mà bọn em muốn xây dựng app trong tương lai là có thể kết nối với bác sĩ, tức là mình có thể đưa ra được những cái lời khuyên chính xác hơn từ bác sĩ, có thể tự chăm sóc bản thân khi mà mình không may mà bị nhiễm Covid. Thì đấy là chức năng bọn em sẽ dự kiến là sẽ phát triển trong tương lai. Còn hiện tại thì bọn em mới đang tập trung vào hai chức năng chính là chức năng nhận diện Covid và nhận diện tiếng ho bất thường. Ngoài ra thì bọn em rất là chú trọng trong việc là mình cung cấp thông tin đến cho người dùng, bởi vì thông tin nó sẽ ảnh hưởng đến nhận thức của người dùng, mà khi mà nhận thức sai thì hành động người dùng liên quan đến bệnh dịch thì cũng sai. Như thế nó rất ảnh hưởng đến vấn đề sức khỏe của chính cá nhân người dùng, và ngoài ra cũng có rất nhiều vấn đề về xã hội nữa. Chính vậy mà bọn em rất là chú trọng trong việc mà xây dựng và tập trung những cái tính năng liên quan đến thông tin đến người dùng. Anh hỏi một câu nữa thôi. Thì ví dụ về con chatbot anh bảo crawl dữ liệu đúng không? Và nó bây giờ trong những trường hợp mà cái dữ liệu nó được cập nhật liên tục thì không biết là con chatbot nó sẽ được cập nhật thì như nào. Ví dụ trong trường hợp anh hỏi một câu như kiểu là thế nào là F1 chẳng hạn, thì thực ra cái định nghĩa F1 thì đôi khi nó sẽ bị cập nhật đúng không? Hôm nay thì trước thì F1 là như này, hôm nay F1 này như khác, thì những cái thông tin đấy thì cái con chatbot dữ liệu nó sẽ được cập nhật như thế nào? Hiện tại thì bọn em có một hệ thống quản lý chatbot, tức là khi mà có một cái thông tin gì mới, bọn em có thể hoàn toàn train liên tục con chatbot luôn, tức là nó có thể cập nhật thông tin mới luôn. Và với câu hỏi của anh là nếu mà giả sử mà mình có những cái thông tin bây giờ nó không có đúng nữa, thông tin hiện tại không đúng nữa và trong tương lai nó sẽ thay đổi, thì hoàn toàn thì bọn em có thể cập nhật vào cái hệ thống đấy và cập nhật lại cái thông tin của chatbot và train nó lại. Việc train của nó thì không thật sự mất thời gian đâu. Với mỗi intent thì nếu mà em nghĩ mà chỉ train thì chắc nó cũng không đến quá 2 đến 3 phút. Nhưng mà làm sao để nó biết đấy là mới? Cái hệ thống của mình là tự động crawl đúng không? Crawl xong thì làm sao nó biết đấy cái thông tin đấy là mới để mình, hay là nó train lại liên tục cứ sau khoảng một thời gian là crawl rồi lại train lại model? Tức là không phải là cái của em, tức là ban đầu cái bước của em vừa mới đề cập thì là của em có xây dựng kịch bản chatbot, thì có nghĩa con chatbot này nó không phải là crawl thông tin liên tục, mà có nghĩa là khi mà nếu mà giả sử có một thông tin mới thì hoàn toàn bọn em có thể update thông tin đấy vào trong hệ thống của chatbot bằng tay, bằng cách thủ công. Có những thông tin mà nó mang tính nó cố định thì bọn em sẽ crawl, thì nó sẽ giảm tải thời gian nhập tay cái dữ liệu đấy vào chatbot hơn. Cái tức là mình vẫn sẽ phải làm một bước gì đấy để biết đấy là mới hay không mới đúng không? Vâng, đúng ạ. Bởi vì là những cái thông tin bây giờ nó cũng có rất là nhiều thông tin nó bị nhiễu ấy, nên là cái việc chatbot nhận diện mới hay không thì nó rất là rủi ro. Chính vậy mà em nghĩ là vẫn cần có sự can thiệp thủ công vào.
Cho mình hỏi một chút. Tức là bạn đang team đang sử dụng Dialogflow đúng không? Đúng rồi. Thì thực ra là Dialogflow thì anh biết là tất cả mọi thứ là em đều có thể quản lý được, và nó có dashboard và nó hỗ trợ hết rồi, đúng không? Thế thì bây giờ cái tính mới ở đây là gì? Tính mới đây tức là sao? Em chưa Thì hiểu tức rõ là tức là cái việc mà Dialogflow nó có hỗ trợ được các cái intent, em đưa các cái intent vào và nó hỗ trợ là em cập nhật, em chỉ đưa nội dung thêm vào và cập nhật đó. Thì bây giờ cái câu chuyện đấy là những cái đấy là những cái mà ví dụ như cái trường hợp em nói là em quản lý, có một hệ thống quản lý ấy, thì thực ra là nó chưa đúng lắm, bởi vì là tất cả những cái đấy là đã có sẵn rồi, đúng không? Và được cung cấp bởi Dialogflow. Đấy, thì tất cả mọi người đều có thể làm tương tự. Đấy, thì bây giờ nếu như mà với một cái sản phẩm giống như là phía innovation á, thì em có cái tính mới gì ở đây? Ví dụ như là hỗ trợ những cái tính năng mà Dialogflow không hỗ trợ chẳng hạn. Đấy, ví dụ như anh Hải có nói đấy là cái việc mà nó thông tin thay đổi liên tục và cái tính cần thiết của việc là update liên tục chẳng hạn, và cập nhật liên tục, nó xuyên suốt đó. Đấy, chứ anh đồng ý đấy là cái việc mà có sự can thiệp con người là một câu chuyện, thế nhưng mà thực ra nó cũng không hẳn luôn luôn phải can thiệp thì nó mới hợp lý hơn. Tại vì luôn luôn phải can thiệp thì có nghĩa đấy là cái lúc mà em can thiệp thì có thể là cái câu chuyện đấy nó đã đi quá xa rồi, đúng không? Đấy, thì lúc đấy nó lại còn không lại cái lúc em cập nhật thì nó lại không có tính hữu dụng nữa. Đấy, thì thực ra là cũng anh nghĩ là không phải là một vấn đề đâu, nhưng mà nên nghĩ nó là một trong những cái tính năng cần cải thiện nếu như mà em hoặc team chưa suy nghĩ đến. Dạ vâng, em cảm ơn. Thì về cái việc cập nhật liên tục cái phần tin tức ấy, thì ban đầu bọn em cũng nghĩ là mình sẽ sử dụng giống như cái phần tin tức mà em chuyên làm tin tức, xem tin tức ấy, thì bọn em sử dụng cái framework Beautiful Soup để bọn em crawl. Thì vấn đề là cái vấn đề bài toán khó ở đây là mình phải làm nào biết được nó là cái thông tin mới so với thông tin đã có ở trong chatbot. Thì chính vì vậy mà đấy cũng là một bài toán của em sẽ suy nghĩ. Cảm ơn em. I believe that there's no more questions from judges or teams of developers. So thank you, Team Bunjapert. You can stop share your screen.